Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Chắc là cô bác anh chị em và các bạn mình cũng biết đậu que rất tốt cho sức khỏe, nó có nhiều chất xơ, rồi rất nhiều vitamin. Một trong những món ngon mà mình làm để dành ăn dần khi mà bận rộn thì lấy ra liền, đó là đậu que ngâm. Hôm nay Vành Khuyên chia sẻ cho mình công thức và cách làm sao cho đậu que xanh giòn để được lâu, cho người ăn chay hoặc là cho người ăn mặn đều được. Bây giờ sẽ cùng bắt đầu với Vành Khuyên nè. Ở đây Vành Khuyên mua 1,2 kg đậu que hay là đậu cô ve. Mình sẽ chọn cái đậu mà vừa thôi, đừng có già mà cũng đừng non quá, như vậy nó mới ngon. Và Vành Khuyên cắt hai cái đầu ra. Do là Vành Khuyên chọn cái đậu vừa, mà thật ra là ở đây là người ta bán không có cái đậu già, cũng không có quá non, thành thử ra mình không cần tước xơ. Hôm trước Vành Khuyên có làm thì có bạn vô nói trời ơi, làm mà không có tước hai cái đầu xơ, không có biết làm. Nhưng mà thật ra đậu ở đây nó như vậy đó, không có tước xơ, mình chỉ cắt hai cái đầu là được. Cái đậu này còn lại là 1 kg. Sau đó thì mình sẽ đi rửa. Mình rửa muối hoặc là baking soda, tức là muối nở đó. Tiếp theo Vành Khuyên cho 1 muỗng canh muối vào trong 1,2 lít nước, tức là 6 cấp nước, tức là khoảng 6 chén đó. Mình nấu chờ cho sôi, chờ cho sôi sùng sục luôn. Mình phải luộc nhiều nước và sôi sùng sục thì cái đậu của mình nó mới xanh. Lưu ý chỗ này, nếu như mình luộc ít nước quá thì đậu nó không xanh. Cũng như là khi mình cho đậu vô là mình cho từ từ thôi, đừng cho nhiều quá. Mình cho vừa cho xong cái mình thấy nó sôi lại đó, cái tiếp tục mình cho và để lửa thiệt lớn luôn. Như vậy thì đậu xanh giòn. Ở đây thì cũng chuẩn bị thau nước lạnh hoặc là nước đá lạnh để chút mình sốc nhiệt cho đậu giòn và xanh. Sau đó thì nước nó sôi lại và đậu nó nổi lên, Vành Khuyên ấn ấn nó xuống như vậy để cho nó xanh đó. Nước nó sôi sùng sục như vậy nè, cái bên ngoài đậu nó trong là đậu lúc này chín rồi. Mình cũng có thể thử một cọng để mình biết là đậu nó chín chưa, tức là nó giòn và nó không có cái mùi hôi của đậu que nữa, nó không có cái mùi của đậu que nữa đó. Thì lúc này mình vớt ra. Mình khuyên nghĩ là 3 phút cho đến tối đa là 4 phút tùy theo kích cỡ của trái đậu đó. Rồi vớt ra thau nước đá lạnh, xong mình lại tiếp tục cho vô và luộc hết. Cũng nhớ ấn ấn cái vá chờ cho sôi lại. Mình khuyên để gần cô bác anh chị em và các bạn mình nhìn thấy. Chờ trong rồi lại vớt ra. Sau đó thì mình có thể rửa qua nước lạnh rồi đổ ra rổ chờ cho ráo nước. Mình cho ra cái thau, cho vô đây 2 muỗng cà phê muối. Nếu như mình ăn lạc thì cho 1,5 muỗng cà phê. Cái mình xóc đều lên. Với lại mình làm cái bước này để cho đậu sau khi mình ngâm nó vẫn giữ được cái màu xanh. Rồi mình để ở đây. Trong lúc này thì mình đi pha nước, mình nấu nước ngâm có 600 ml nước. Mình cho vô cái nồi nè. Nước tương thì mình khuyên sử dụng nước tương Maggi, mình lấy khoảng gần nửa chén, tức là 120 ml. Tùy theo cái độ mặn của nước tương thì mình có thể gia giảm. Bởi vì cái nước tương Maggi này nó ngon, thơm và nó cũng hơi mặn. Ở đây mình khuyên có nước tương ngọt nếu mình có, còn nếu không có thì mình có thể cho thêm nước tương và mình cho thêm đường. Bởi vì cái này là nó ngọt ngọt, mặn mặn ngọt ngọt. Mình khuyên lấy 2 muỗng canh nữa. Rồi đường cắt vàng 4 muỗng canh. Đường cắt trắng thì mình cho ít lại, bởi vì cái đường cắt vàng này nó ngọt không có như là đường cắt trắng. Mình cân khoảng mỗi muỗng canh như vậy 12 cho đến 13 gram đó. Nước mắm ngon 35 độ đạm, nước mắm Phú Quốc, mình lấy 2 muỗng canh. Và cũng tùy theo độ mặn của nước mắm thì cái nước ngâm của mình nó sẽ có cái vị khác nhau. Mình nếm lại cho vừa vị gia đình.
Mình khuyên đi nấu lên và cho vào đây 1 muỗng cà phê tiêu rang cho nó thơm đó. Sau đó thì mình quậy cho tan đường nấu lên. Cho 3 muỗng canh hoặc là 3 muỗng canh rưỡi giấm loại 5%. Với lại mình cho bột ớt nếu mà thích cay. Còn không thì khỏi cho cũng được, tùy theo gia đình. Trong lúc chờ sôi, mình khuyên cắt một củ hành tây 100g. Và tùy theo mình thích cắt làm sao cũng được, cắt muối cam nhỏ nhỏ như vậy nè. Khoảng 3 hoặc là 5 ly. Ớt thì có ớt xanh hay là ớt đỏ cũng được. Ớt không cay thì mình cho nhiều. Cái này là ớt cay, thành thử mình khuyên cắt vừa vừa như vậy thôi để cho nhàn nít ăn được. Còn nếu như mà ớt không cay thì mình cắt lát mỏng mỏng. Rồi sau khi nước sôi, mình sẽ trụng. Cái bước này giúp cho cái đậu nó không có bị hư đó. Tức là mình làm như vậy giống như là tiệt trùng để cho nó không có hư. Và mình cũng cho qua một cái thau hay là cái chậu ngâm. Cái chậu này là cũng tiệt trùng luôn. Và mình khuyên làm rất nhanh, tức là mình cho vô xong, mình lấy cái vá đảo đảo qua, sau đó mình vớt lên liền. Và nhớ là phải chờ nước thiệt sôi đó. Và cũng nhớ là cái chậu tiệt trùng là phơi nắng, rửa phơi nắng á. Mình đảo qua như vậy nè, đừng có luộc lâu quá thì sẽ làm cho cái đậu nó ít cái giòn đi. Rồi tiếp tục mình khuyên trụng củ hành, mình cũng đảo qua vài dạo như vậy nè. Xong mình vớt ra. Sau đó thì mình nấu cho sôi lại, sôi sùng sục luôn rồi chờ cho thiệt nguội. Lưu ý là mình phải chờ cho thiệt nguội rồi mình mới cho vô trong đậu. Bởi vì nếu như mà mình cho lúc nó nóng á là đậu nó sẽ bị tái màu, tức là nó ra cái màu vàng sau khi ngâm, cũng như là nó không có giòn nữa. Bây giờ thì mình khuyên sẽ lấy tay ấn ấn xuống để cho đậu nó nằm sát xuống, để cái nước ngâm nó ngập lên. Mình có thể lấy cái dĩa này ấn thiệt là mạnh xuống để cho trồi cái nước lên đó. Và đậy nắp kín lại, mình cho vào trong tủ lạnh nếu như có, còn không có thì để bên ngoài. Và sau 12 tiếng đồng hồ là mình khuyên lấy ra cái đậu nó xanh như vậy nè. Mình sẽ rắc mè rang lên. Ăn trong thời gian 7 cho đến 10 ngày. Mình khuyên nghĩ là có thể lâu hơn, nhưng mà do là cái này mình khuyên làm cũng có 1 ký đậu nên ăn cũng nhanh. Thêm thịt luộc nữa là có một bữa ăn ngon lành luôn. Giòn thơm thấm vị và rất vừa ăn. Mến chúc cô bác anh chị em và các bạn thành công. Nếu thích video của Vành Khuyên thì đừng quên chia sẻ cho nhiều người cùng xem và đăng ký kênh để nhận thông báo khi Vành Khuyên có video mới và vào xem sớm nhất. Xin chào, hẹn gặp lại.